Không biết là các anh chị đồng nghiệp của chúng ta có bao giờ mà đọc một cuốn sách về lãnh đạo mà lại nói về sự xấu hổ hay chưa? Thì đó là một điểm đặc biệt của Dare to Lead, là Brené mô tả rất chi tiết như thế nào là sự xấu hổ. Vậy thì sự xấu hổ là gì và nó đóng vai trò như thế nào trong cái leadership của mình ha? Alex có thể chia sẻ cho mọi người không? Con người bất cứ ai cũng có một cái sự xấu hổ. Sự xấu hổ của cá nhân, và sau đó là trong một tập thể cũng sẽ có những cái khía cạnh, những cái yếu tố về sự xấu hổ mà thực ra nó diễn ra hàng ngày nhưng mà mình không có gọi tên được. Thì ở trong cuốn sách này, trong trang 228 thì Brené bắt đầu đào sâu sự xấu hổ là gì, là sự xấu hổ thể hiện trong công việc như thế nào. Thì ở đây cô ấy đưa ra những cái dấu hiệu để tìm kiếm, tức là gọi tên những cái yếu tố mà nói là cái sự xấu hổ ở trong công việc á. Thứ nhất là chủ nghĩa hoàn hảo, thứ hai là sự thiên vị, thứ ba, cái này quen lắm, buôn chuyện. một cái mà không có một tập thể nào mà không có, for sure. Đúng. Truyền thông ngoài luồng, so sánh, giá trị bản thân bị gắn liền với năng suất, quấy rối, phân biệt đối xử, lạm quyền, bắt nạt, đổ lỗi, trêu chọc hoặc là che đậy sự thật. Thì đó là một trong những cái yếu tố gọi là những cái highlight chính, tạo nên một cái sự xấu hổ trong một tập thể làm việc cùng nhau. Đây là những cái hành vi mà thể hiện rằng là cái sự xấu hổ nó đã ăn sâu vào cái nền văn hóa công ty. Và khi mà ví dụ như phòng nhân sự đi chẳng hạn, mình quan sát và mình nhìn nhận ra những cái sự tồn tại của những giá trị đó, là một nhà lãnh đạo phải take action để mà xoay chuyển tình huống. Khá là đầy đủ và chi tiết về sự xấu hổ ha. Vậy thì làm cách nào để mà mình có thể vượt qua hoặc là phục hồi cái sự xấu hổ ấy? Nghe thì đơn giản nhưng mà nó là một cái kỹ năng mà còn phải trau dồi, đó là sự đồng cảm. Sự đồng cảm nó là một cái yếu tố, nó phải phát sinh từ cái con tim của mỗi người để mà có thể nhìn thấu được cái lý do mà tại sao đối phương có những cái sự đau khổ hoặc là nỗi sợ hãi nhất định. Thì từ đó để mà mình vực dậy cái người bạn đồng hành đó, cái người đồng đội của mình. Thì với vai trò là một nhà lãnh đạo táo bạo đi, thì một nhà lãnh đạo phải có được một cái nhìn nó bao quát hơn nữa về team của mình. Mỗi người sẽ có những cái tính cách thế nào, cái nỗi bất an như thế nào, để mà bằng cái sự đồng cảm của mình mà mình khai thác được cái sự mạnh mẽ trong con người họ, để team của mình đi đến được cái sự thành công. Vậy thì đồng cảm cũng là một kỹ năng. Thì chị thấy rằng chúng ta đối xử với nhau bình thường thì cũng sẽ có sự đồng cảm đó Alex. Ví dụ như là thấy một bạn buồn thì lại hỏi là sao buồn vậy, thôi đừng buồn nữa. Vậy thì đó có phải là sự đồng cảm không? Tại vì thật ra thì mình cũng hiểu là người ta buồn đó, nhưng mà thật sự không biết nói gì nữa. Thật ra đồng cảm ở đây nó là một kỹ năng, bởi vì nó là kỹ năng khai thác trái tim của một người, gợi mở được cái sự nhìn nhận về sự tổn thương của một người để mà họ trỗi dậy và có cái sức mạnh của cá nhân họ. Thì đồng cảm ở đây nó phải take time, nó sẽ cần có sự nỗ lực của người lãnh đạo trong việc quan sát cũng như là trò chuyện, hoặc là có những cái hành động nó đủ khéo léo và tinh tế để mà phù hợp với tính cách của từng người nhân viên. Thì như chị Trang nói, cái việc mà thường ví dụ như mình thấy một người nào đó mà hơi buồn buồn thì mình sẽ lại, theo bản năng của mình là mình sẽ lại mình hỏi thăm, đúng không, rồi mình an ủi là thôi đừng buồn nữa. Nhưng mà thật ra nó sẽ tạo ra một cái phản ứng ngược. Thì cái việc mình đang làm là sự cảm thông. Bản năng của một người cảm thông cho một người là nó có, nhưng nó chưa đạt đến một cái tầng nhất định, cái level nhất định để trở thành một cái sự đồng cảm. Sự đồng cảm ở đây em lấy một cái ví dụ khác ha. Ví dụ như là cũng là một bạn nó buồn, nhưng mà thay vì mình kêu là đừng buồn nữa, thì cái việc đó nó thể hiện được cái sự quan tâm của cái người nói, nhưng mà đối với cái người nghe nó không có cái tác dụng để mà nó thấm vào đâu để mà có thể gọi là an ủi tốt hơn. Thì cái sự đồng cảm ở đây nó thể hiện ở cái việc là mình có thể có những cái câu hỏi sâu hơn, không phải là hỏi là không cần thiết phải hỏi là what's going on gì vậy. Đôi khi người ta không cần sự giải quyết, nhưng mà đôi khi người ta sẽ cần một cái sự gọi là quan tâm nó có chiều sâu,
bạn cần tôi giúp gì hay không, bạn hoặc là bạn có cần một vài ngày nghỉ ngơi hay không. Đôi khi người lãnh đạo họ nhìn thấy một cái người nhân viên của mình tại sao bạn không nói ra nhưng mà cảm giác sức khỏe của bạn có vấn đề, thì cũng sẽ chủ động hỏi luôn có gặp khó khăn gì không, thì để mà giúp đỡ. Thì cái việc mà bày tỏ cái action và muốn giúp đỡ nó cũng là một trong những cách để mà mình thể hiện cái sự đồng cảm, và mình bắt đầu mình trui rèn cái kỹ năng đồng cảm của mình đối với người khác. Thì đó là một ví dụ thôi. Đôi khi đối với một số bạn khác tính cách nó còn kiểu e thẹn hơn nữa thì phải càng có thời gian và một cái cách tinh tế hơn để tiếp cận, chứ cũng không hẳn là người ta cần sự giúp đỡ. Nói cho cái này thì chị nhớ hình như là Brené có cái phần mô tả cũng rất là chi tiết về sự đồng cảm và những cái nào không phải là sự đồng cảm, hình như vậy. Dạ đúng rồi, tức là sẽ có những cái phương pháp để rèn luyện cái việc đồng cảm, và sẽ có một số cái mistake giống như em so sánh giữa đồng cảm với cảm thông đó. Thì đó gọi là những cái lỡ nhịp. Thì cái lúc nãy mà em nói nó là cái lỡ nhịp số 1 là mình hay mắc phải nhất. Đó là giữa cảm thông và cái đồng cảm, và sẽ còn rất nhiều cái nó khá là tương tự như vậy. Xem ra là Brené đã cho ra một cái kết quả từ sự nghiên cứu của mình vô cùng chi tiết luôn, và đào sâu rất sâu vô từng cái cảm xúc, cảm giác một luôn ha. Sự xấu hổ thì sẽ giải quyết bằng sự đồng cảm, và đi cùng với sự đồng cảm thì có cả cái phần lỡ nhịp đồng cảm. Nghĩa là không phải là đồng cảm mà mình cứ tưởng là mình đang làm đúng rồi. Tuyệt vời. Trong một cái danh sách về mô tả sự xấu hổ trong một cái tổ chức thì quay lại một cái từ mà tất cả chúng ta ai cũng nhìn thấy, đó là buôn chuyện. Thì chắc là cái đề tài này thú vị đó, mình đào sâu nó thêm một chút xíu ha. Không biết là đối với Brené thì tại sao bà lại chọn buôn chuyện nó lại là biểu hiện của sự xấu hổ? Buôn chuyện trong một tập thể, cái khả năng để mà nó chuyển thành một cái nguồn năng lượng tiêu cực ở trong văn hóa công ty nó rất là cao. Tức là hàng ngày mình đi làm mình có 749 chuyện mình muốn nói. Có những chuyện vô tri và có những chuyện là nó hơi bị nhạy cảm. Đôi khi có một số cái yếu tố tiêu cực từ mỗi người nó bồi đắp vào trong mỗi câu chuyện thì nó thành một cái drama. Thì khi mà drama nó tồn tại thì nó sẽ bóp méo đi những cái sự thật về một cái chủ đề hoặc là một cái đối tượng cụ thể nào đó. Và khi mà nó theo thời gian nó ăn sâu vào cái văn hóa thì nó sẽ càng nuôi dưỡng thêm nhiều những cái yếu tố tiêu cực khác, là sự phê phán nè, chỉ trích trước mặt hay là chỉ trích sau lưng. Thì nó là một cái điều không tốt. Nhưng mà buôn chuyện giống như lúc nãy em nói là nó là một cái tồn tại ở bất kỳ tập thể nào rồi. Nó là theo bản năng của con người, vì mình là con người và mình phải giao tiếp, cho nên là nó sẽ có những chuyện này chuyện kia. Nhưng mà khi nó thành một cái buôn chuyện thì nó đang thành một cái gọi là một cái trend nó không tốt ở trong văn hóa doanh nghiệp. Một con người trong tổ chức thì đã phải đòi hỏi một sự chuyên nghiệp. Thì làm cách nào để chúng ta vẫn có thể tham gia vào những cái buổi trò chuyện như vậy nhưng không thành gọi là buôn chuyện hay là tám chuyện phím? Thì chắc chắn là chúng ta phải có một cái cách để mà mình sàng lọc thông tin, cũng như là sau khi sàng lọc rồi thì phải truyền đạt cái thông tin đó như thế nào để mà nó đi một cách hợp lý và không có xảy ra được những cái tiêu cực như là Alex vừa chia sẻ. Thì chị nhớ hình như là Brené có đề cập tới cái cách này đây, trang 437. Thì Brené nói rằng là để giúp cho mình có thể sàng lọc được thông tin thì bằng cách là chúng ta phải đặt cho mình những cái câu hỏi. Tôi cần tìm hiểu thêm những gì về cái tình huống này, và tìm hiểu thêm những gì về những con người trong cái câu chuyện này, rồi phải hiểu thêm những gì về bản thân mình, rồi cuối cùng đó là tôi đã bịa ra những cái chi tiết nào trong cái câu chuyện này. Cái câu hỏi này nó rất là đau nha, nó chạm thẳng vào trong mỗi người luôn á. Đúng là thông thường nha, mình tham gia những cuộc hội thoại đó đôi khi là mình cũng phải hơi thêm mắm dặm muối một xíu, gọi là thêm màu sắc. Mình nêm nếm gia vị để cho cái câu chuyện nghe nó hấp dẫn hơn, mỗi người thêm chút, thành ra là một món ăn nó ngon mà nó độc. Thì đúng như chị Trang có nói là
trong một cái thế giới hiện nay khi mà đặc biệt là khi mà mạng xã hội phát triển nhiều, tất cả các phương tiện gọi là communication, mọi người có thể giao tiếp với nhau ở nửa bên kia thế giới chẳng hạn, thì làm cách nào để mà mình tránh khỏi những cái việc là mình bị cuốn vào một cái vòng xoáy tiêu cực của các cái sự buôn chuyện, thì mình phải đặt cho bản thân mình, trước tiên là bản thân mình, những cái câu hỏi đó. Trong một câu chuyện mình nghe thì cái chuyện đó khả năng xảy ra nó là bao nhiêu %, những con người mà xuất hiện trong câu chuyện đó đi, hoặc là thành một cái chủ thể bị nói đến, thì thật sự là cái việc mà họ bị nói như vậy á, thứ nhất là nó có ảnh hưởng trực tiếp tới mình hay không đã, để mà mình phải quá quan tâm. Cái thứ hai là mình có nên hoàn toàn tin vào cái điều đó hay không, tại vì đôi khi con người đâu phải ai cũng hoàn hảo đâu, cho nên là chắc là bản thân cái người đó cũng không muốn bị xuất hiện trong một cái chuyện như vậy. Thì đây là một cái sự luyện tập luôn, sự luyện tập để không bị cuốn vào những cái drama không cần thiết. Đúng rồi. Nhưng buôn chuyện nha, đó là cái mặt tiêu cực của buôn chuyện. Mặt tích cực của buôn chuyện cũng có. Lý do tại sao mà con người ta thích networking chúng ta sống trong một xã hội mà rất khó để tồn tại một mình, mà mọi thứ đạt được nha, những cái thành công lớn thì thường nó là một cái sự nỗ lực của tập thể, mà muốn có một cái sự hợp tác thì phải tạo dựng mối quan hệ, và mối quan hệ bên trong nội bộ hay là đối với khách hàng thì nó cũng sẽ là thông qua cái việc communication. Thì nếu mà nói về những cái chuyện công việc không á, thì đôi khi nó nhàm chán. Đương nhiên nó sẽ có những cái moment mình đưa vào tinh tế, một cách tinh tế mình đưa vào những cái câu chuyện nó hơi mà luồn chút xíu, nhưng mà nghe nó thú vị, gọi là cũng một phần là buôn chuyện thôi. Nhưng mà nó có giới hạn để nó không có phải gọi là ảnh hưởng tiêu cực với bất kỳ ai. Đó. Thì buôn chuyện cũng là một cái cách để xả stress, và cũng là một cái cách để bonding. Đúng nghĩa là như vậy. Cho nên cái point ở đây là làm sao để mình luyện tập, mình có những cái câu hỏi logic như vậy ở trong đầu, để mình không có vượt qua cái ranh giới, mình bước vào những cái sự buôn chuyện tiêu cực. Thì vừa rồi thì Alex và chị Trang cũng đã chia sẻ đến mọi người là những cái nội dung chính, cũng như là những cái mẫu chuyện, những cái mẫu ví dụ nó khá là tâm đắc của hai chị em khi mà đọc cái quyển sách Dare to Lead này. Thì hy vọng là sau khi mà mọi người cũng có thử tìm đọc và trải nghiệm đó, thì sẽ có những cái góc nhìn nó còn mới mẻ hơn nữa, và hy vọng là nhận được nhiều cái sự chia sẻ từ mọi người. Tự chung lại ở đây thì mình rất là muốn giới thiệu quyển sách này để mang đến một cái thông điệp tích cực là ai cũng có thể rèn luyện để trở thành một nhà lãnh đạo, mà đặc biệt là một nhà lãnh đạo táo bạo. Thì ở đây cái câu kết trong cái phần giới thiệu của quyển sách này, muốn trở thành người dẫn đầu, xây dựng được một tập thể gắn kết, hoạt động hiệu quả, thì hãy dấn thân vào những cuộc nói chuyện gai góc bằng cả trái tim của mình. Thì hy vọng là mọi người sẽ nuôi dưỡng được cái sự dũng cảm và cái nội lực để mà bắt đầu dấn thân. Cảm ơn Alex đã đến với số podcast thứ 3 với một cuốn sách thật sự là rất sâu sắc và mang cho chúng ta một cái góc nhìn rất khác về lãnh đạo. Thì hy vọng rằng Dare to Lead sẽ giúp cho các anh chị có những cái giây phút chiêm nghiệm và có được những cái phương pháp từ Brené để giúp cho chúng ta ngày càng hoàn thiện hơn trên con đường trở thành một nhà lãnh đạo của mình. Xin cảm ơn tất cả các anh chị đã lắng nghe. Cảm ơn mọi người.